hai đứa chia tay luôn. Chia tay xong rồi chồng em lấy người sát bên nhà mẹ ruột em. Ừ vậy đi. Nói chung là cái hàng nó cũng không có ngon gì đâu, mình chia tay sớm bớt đau khổ. Đàn ông vậy thì nó ích kỷ quá. Nói chung là em ở Sài Gòn mới về, cái mấy người vòng vòng đây nè đòi gái em qua Trung Quốc. Ôi bà. Em cũng là Có muốn đi không? dạ. Giờ đi thì thôi, người ta đi Úc hay đi Mỹ đi. Qua Trung Quốc làm chi? Đã sớm có mấy đứa nó lấy chồng Trung Quốc cái nó đòi dẫn về làm mai em. Không phải đâu, nó dẫn về làm mai là nó kiếm quê hồng á, chứ không phải tự nhiên đâu. Vậy có muốn đi không? Nói chung là đi nước ngoài thì Trung Quốc là em không đi. Úc đi không? Đi chị. Úc ha. Giờ đi Úc hả? 54 tuổi, cao 1m70, nặng 65kg. Qua bển đi hái cherry không là cũng ngon á. Dạ, qua bển nói chung em là người lao động mà. Ừ. Ở đây đi xách hồ. Một thùng hồ là một cọng bèo cũng phải mười mấy ký đúng không? Đúng rồi. Còn đi hái cherry á, mang cái vỏ ở trước thấy cũng nhẹ nhàng lắm. Đi Mỹ, muốn đi Mỹ không? Nói chung là miễn nước ngoài là được rồi, trừ Trung Quốc ra. Cũng biết lựa nước đi quá ta. Giờ mời ai ở Úc gửi yêu cầu lên nè. Ai ở Úc ở Mỹ gửi yêu cầu lên. Tuổi á, em cũng có quen một người ở bên Mỹ. Lúc đó bao nhiêu tuổi? Dạ, lúc đó em mới 23 tuổi. Rồi sao? Rồi người ta qua tới bển á, kiểu như người ta nghe lời những người ở Việt Nam nè. Nên là người ta gửi về cho em có 400 đô là tới giờ 2006 đó, tới giờ chị. Là quen là gặp nhau ở ngoài chưa? Dạ, ở ngoài Việt Kiều. Là cũng yêu nhau hả? Dạ, nói chung là lúc đó em bao nhiêu tuổi? Lúc em 23 tuổi, anh đó 32 tuổi. Trời ơi, có nện chưa? Nện mấy phát rồi. Dễ gì không? Chị quen ông bên Úc á, chị 18 tuổi, ổng hơn chị, ổng 54, ổng hơn chị 6 tuổi, là lúc ổng 24 tuổi. Ổng về ổng nện 2 phát, ổng giọt qua Úc luôn. Cũng gửi về cho có mấy trăm đô rồi giọt luôn tới giờ. Gửi về cho em là tiền nó rẻ lắm, có 1 triệu mấy, 100 đô à. Không, bé này đẹp, hồi còn trẻ chắc đẹp gái. Cao mét mấy, mét 6 không? Dạ, em mét 57. Mét 57, hồi đó chắc có 40 mấy ký rồi đúng không? Lúc đó là em có 49, 50. Với chị hồi còn gái là lúc đó đẹp lắm. Đó. Là cái ổng nện mấy phát. Chị cũng bị nện rồi nên chị biết. Việt Kiều ghê lắm, vậy cho mình chút đỉnh là ảnh nện à. Cái anh đó thì là ảnh ở Kiên Giang. Em đi lên Kiên Giang, em chạy bàn nhà hàng á. Rồi ảnh chơi rồi ảnh thấy em, ảnh cũng như biết cái hoàn cảnh của em là mẹ đang, lúc đó là em đẻ em bé rồi, được 5 mấy. Nói chung là hoàn cảnh từ nhỏ tới lớn là khổ từ nhỏ tới lớn chị. Động chạm. Ủa em nói gì đâu động chạm, em sao nói tình là tại vì tụi em thấy Việt Kiều tụi em thích. Tại vì Việt Kiều thơm đúng không, đứng gần thơm đúng không, đứng gần thơm mà nhìn lịch sự lắm, nó ga lăng lịch sự nên tụi em thích thôi, chứ Việt Kiều là vậy chứ ghê thiệt các bạn. Thấy ghê nhọn cái gì đâu, thấy ghê là có nghĩa là nhìn mấy ổng kiểu như ngon á. Rồi quen ông đó mấy tháng, quen ông Việt Kiều đó mấy tháng? Ảnh về nước có 1 tháng mấy rồi chị, mà em quen có mấy ngày. Ảnh đi qua bển rồi nhưng mà hàng đêm lúc đó là đâu có xài điện thoại như mình giờ đâu. Mà đêm nào 12 giờ cũng điện thoại nói chuyện với em chứ. Lúc đó nện được mấy cái? Không biết nhiều cái. Từng lại không biết nhiêu cái. Sao? Lúc mà em đưa ra sân bay em khóc quá trời luôn, đời tính
qua bển, nhưng mà tại nghe lời người ta nên là không phải đâu, đừng có nghĩ nghe lời ai hết á, chẳng qua là tình yêu ảnh không đủ lớn thôi. Còn nếu mà ảnh thật sự thương cưng rồi, dù ai nói ngã nói nghiêng thì lòng ổng cũng thẳng như kiềng ba chân à, cũng vững như kiềng ba chân. Mà tướng bự con lắm nha chị. Lúc đó em có 49 kg à, em đứng kế bên em có chút xíu à. Rồi ổng ấy ngon không? Và lúc đó là cưng có chồng có con rồi cũng đỡ à. Chị lúc mà chị bị cái ông Việt kiều Úc dụ là chị mới có 18 tuổi còn gái. Chị hả? Đau không? Đau. Mình nghĩ ngày 18 tuổi mà còn ngon lành nổi đau không? ổng đang dưới kìa. Không biết hỏi đau không? Đau, em đau trong lòng. Quất có nện có 2 khoát là ổng giọt luôn, tới giờ có biết gì đâu. Chị có em bé nào không? Lúc đó hả? Lúc là ổng quất rồi chưa có tới đâu hết nên không có con. Em mày lúc đó có con rồi chắc ông kêu quất rồi đâu có còn đau mà ngon ha. Ngon không? Không, chắc cũng nhịn 5 mấy rồi chị, nhịn 5 mấy rồi nên mới quen ảnh rồi. Mà ngon không? Chắc không ngon chị, đau chị. Đau. Có con rồi còn đau nữa. Với phần là em nhịn 5 mấy rồi. 5 mấy năm chứ có con mà cũng đau nữa. Cái đầu thì nó đau nhưng mà cái sau cái sau thì hả? Là lúc gặp nhau mấy ngày là nện. Nói chung là đi du lịch vòng vòng này kia, đi Hà Tiên, đi Châu Đốc này kia rồi khoảng 2-3 ngày chị. Quen cũng lâu á. Bà chế hiện tại giờ bà chế của em là bà ở bên Đức á. Bà làm mai rồi nói chuyện qua bên kỹ nhiều, ngày xưa là gọi là welcome á. Em chào anh Sáu. Quen qua welcome, hiểu rồi. Đó. Ảnh đi về nhà hàng của chị về chơi á. Bà chế đó bà ở Sài Gòn. Rồi chế đó là chị ở quận 3 mà nhưng nói chung là chị đẹp như thổ Mỹ vậy đó. Rồi chị về Kiên Giang chị mở nhà hàng. Rồi em nói chung là chị em nói chung là phụ nữ nhiều lắm, nam thì ít nhưng mà phụ nữ nhiều. Rồi chạy bàn nhà hàng cho chị vậy đó, rồi khách vô vậy đó, rồi quen nhau quýt thăm vậy đó, rồi ảnh đi về bên Kiên Giang chơi rồi làm mai cho em luôn. Em cảm ơn Sáu, cảm ơn anh Cường. Rồi lúc mà ở Việt Nam ông không cho đồng nào hết á hả? Có cho chứ chị, dẫn em đi ăn uống này kia rồi cho em nữa. Cho nhiều không? Nói chung là ở Việt Nam thì dẫn em đi ăn uống rồi cho gia đình em. Cho gia đình em, cho em có 200 đô và còn như là cho gia đình em nhiều. Tại vì lúc đó gia đình em, mẹ em này kia cũng 2006 là mẹ em bị tai biến lần đầu tiên, đưa qua bên Long Xuyên á, tốn cũng mấy chục triệu và thiếu nợ đó, ảnh cho tiền trả nợ. Mà tự nhiên cho em có 200 mà ông cố nội này cũng keo á. Nợ người ta cả tuần cho 200. Mới gửi tiền về cho em nhiều chị. Nãy thôi có 400. Là lần cuối cùng luôn đó, là chia tay. Thôi vậy cũng được rồi. Lúc đó em đâu có còn trong trắng gì, đâu có mất gì nữa đâu. Như cuộc đời của chị là mới khuấy là 18 tuổi là mới tin luôn, như là trang giấy trắng vậy đó. Đó mà người ta vậy cái người ta đi luôn à. Điện về luôn. Không điện về cho chị luôn hả? Không điện luôn. Trời ơi, chị nhắn tin còn không trả lời.
nhắn tin cũng không trả lời. Ngày nào chị không nhắn giờ nè, ngày nào chị cũng nhắn tin mà người ta đâu có trả lời đâu. Hả? Bên bạn không có vợ. Không biết, nghe nói cũng bồ bịch lung tung à. Bỏ luôn đi chị, nhắn chị. Chị sao vậy, bỏ luôn đi, nhắn gì nữa. Chị còn nuôi hy vọng cưng ơi. Tại vì chị muốn đi Úc. Qua bển rồi chị khoái nhất là đi hái cherry á. Tại vì chị thích ăn cherry với thịt bò Úc. Mà cherry ở Úc nhập về đây thì nó hơi mắc, thịt bò nhập về thì nó đông lạnh cũng không có ngon. Là anh ba hả chị? Không có nói tên đâu. Rồi, đây, đó là nãy giờ là câu hỏi phụ, giờ vô câu hỏi chính nè. Rồi giờ đi làm hồ trên thành phố rồi sao đi về quê chi vậy? Dạ em về quê em lấy giấy tờ chị. Với phần giấy tờ chi? Em bị ông thầu chảnh ông giật 2 tuần lễ á. Nên là trời, thầu chủ cả gì kỳ đi giật, ai cũng giật, đi giật mấy người lao động khổ không chết. Không phải riêng mình em chị, nguyên đội 10 mấy người. Hay là giật ai cũng giật, đi giật công nhân, giật mà giật mấy người nghèo khổ nữa. Thầu nó kiểu như dạng mà thầu lãnh khoán á chị. Lãnh bên xe tô này kia đó. Nhưng mà người ta lỗ nên người ta không có đủ tiền trả tiền công nhân nên người ta chốt. Rồi giờ đi lấy giấy tờ lên chi? Em lấy giấy tờ, tại vì giấy căn cước em bị mất á, em về quê em làm lại rồi giờ về lấy giấy với xin tiền gia đình thêm. Đi làm rồi xin tiền gia đình xin ai? Dạ xin ba. Anh chị thì có chồng có vợ hết rồi. Xin làm cái gì, xin tiền làm cái gì? Về là xin anh chảnh đừng ăn uống này kia rồi đó chị. Chứ giờ người ta giật tiền rồi đâu còn tiền ăn uống đâu. Ở dưới quê không có việc gì làm hả? Sao phải đi lên thành phố rồi phải đi xách hồn? Lắm chị, ngày có 250.000 tiền phụ à, là phụ nam đó nha. Còn phụ nữ thì ngày có 200 à. Trời. Lên thành phố chỗ chị người ta xách hộ ngày tới 400-500 lần á. 400 ông thầu em quen nè, làm ổng gài ổng không có công trình, giờ ổng có công trình lại rồi ổng kêu em lên chỗ quận 12 chị. Bà bầu mẹ quận 12 nên chẳng làm cho. Con lớn chưa? Nói chung gái lớn rồi nhưng mà nó có chồng, nó không có lo cho em. Có một đứa à? Ngoài em ngược lại em còn lo cho nó nữa, nhưng mà em có cháu ngoại rồi. Gái có chồng cũng không khá luôn hả? Dạ có chồng cũng không khá. Nè, em đi làm về gửi về cho cháu ngoại uống sữa này kia. Một đứa thì nó nuôi, một đứa thì gửi cho nhỏ em ruột em nuôi. Em kêu nó nuôi đi rồi em đi làm em gửi tiền về mua sữa. Trời ơi, chồng nó đâu? Nói chung là chồng của nó cũng thôi rồi chị, nhưng mà nó lấy chồng sau nữa cũng nghèo. Lấy chồng gì lia lịa khổ dữ vậy? Mẹ phải chịu chứ sao giờ nói con không nghe thì cũng phải đành chịu thôi. Nhiêu tuổi rồi mà hết 2 đời chồng rồi? 20 chị. Đó cô em cũng có chồng sớm. 20 tuổi 2 đời chồng. Nó cũng lật đật lấy chồng quá. Em cũng nói con ơi thôi, đời mẹ cũng là học tới lớp 7, lớp 8 mẹ cũng ngưng đi làm để lo cho ông ngoại bà ngoại. Bây giờ thôi, cái đời của mẹ nó như vậy thôi, con cũng ráng học đi, học tới lớp 8 em sắm áo dài, sách vở này kia cho ngồi năn nỉ, đi học không đi. Em khóc biết nhiều, nói quậy em cái bỏ em đi về bên ngoại ở. Lúc đó em còn sống với chồng. Cái vậy cái mười mấy tuổi cái yêu, cái 18 tuổi cái có con luôn. Về bên ngoại đó rồi đi Bình Dương gì làm đó, rồi quen cái thằng nào ở núi Sập Long Xuyên gì đó. Chào Trầm Dương. Nó nện cho ông bụng. Rồi cho ông bụng đó, rồi nó nói không biết phải con nó không. Lúc đó thì em dịch bệnh em không có về được. Lúc đó em đi mặn đó. Nếu mà em về em làm giấy tờ có thể em thua lần đó đi tù. Tại vì con em chưa đủ tuổi. Đúng rồi. Bên kia thì chào Trầm Dương. Nhưng mà anh suy nghĩ lại thôi, trừ cái đứt lại cho cháu ngoại mình đi. Cũng có một thằng cháu ngoại cũng mình nuôi mình lo được rồi. Em chào cô Hai. Thôi rồi nó nện cho ông bụng rồi nó bỏ luôn.
Lúc đó chưa đủ tuổi, nếu mà thưa ra thì thằng đó đi vô tu rồi, đúng rồi. Rồi giờ mình lên đây có cần chị giúp gì không? Cuộc đời của em sao nghe buồn thảm quá, tôi biết phải làm gì. Ai vô rồi người ta biết rồi ai cũng chạy chứ. Sao cưng nói sao? Không ai thương hết á. Kiểu như là vô tâm sự với em này kia, trò chuyện qua lại á. Nói chung là em nói cái gia cảnh của em vậy đó, người ta không ai thương á. Chị lúc trước chị cũng có làm mai cho em rồi, nhưng mà người ta thấy nhắn tin với em qua số điện thoại này kia đó. Rồi người ta, em cũng thật lòng em nói thiệt, nếu mà thương á thì chấp nhận em thì cùng đi làm, cùng lo phụ em, lo cháu ngoại em vậy đó. Theo 88 á. Tao thấy hoàn cảnh khổ quá cái người ta chạy hả? Đàn ông người ta lấy chồng người ta lo cho mình là thấy mừng rồi, lấy đâu lo tới cháu ngoại em nữa, em đòi hỏi vậy người ta chạy. Đúng rồi. Bây giờ kiếm người đàn ông mà lo cho mình thôi là đã khó rồi, ở đó mà lo cho tới cháu ngoại mình. Tại vì giờ em đang đi mặn em lo cho cháu ngoại, chấp nhận là em đi mặn em cũng đi mặn em lo cho cháu ngoại em mà. Chứ đâu phải em bắt buộc người ta lo cho cháu ngoại em đâu. Mà nói chuyện cái người ta thấy khổ quá cái người ta đi hả? Ta ra đi hả? Rồi vậy giờ có muốn kiếm chồng nữa không? Em thấy chị thấy thương quá em lên nói chuyện chị chơi, chứ giờ em thấy vậy em không dám muốn kiếm chồng nữa. Bây giờ lỡ rồi đi Úc hay đi Mỹ đi, đừng ở Việt Nam nữa. Việt Nam này giống như kiểu em không có hợp phong thủy vậy đó, khổ. Giờ em chỉ có qua Úc hoặc là qua Mỹ thôi. Không biết là có đi được hay không à? Được. Cái người đàn ông ở Úc này người ta có tâm lắm. Với lại ở Mỹ nè, anh có anh Đế Hà, anh Michael nè, anh Sông Nước Hữu Tình nè, 3-4 anh nè. Giờ đi Úc hay đi Mỹ nè, biết đừng. Em đi em không có chọn đâu. Mấy anh chọn đi. Anh nào ở Úc ở Mỹ bước lên giùm em. Ở sao ở Đồng Tháp mà. Đồng Tháp thì cưng ở đâu? Em Đồng Tháp luôn vậy. Em mời anh Hồng Phát mở cam à. Chào nghe, chào. Dạ. Anh Hồng Phát muốn lên kết nối với Bình Yên đúng không? Cho hỏi Bình Yên quê ở đâu? Em ở cũng Đồng Tháp anh. Tháp chỗ nào? Em ở Lê Dung. Lê Dung hả? Anh ở Cầu Lãnh. Ngay cầu Cầu Lãnh không anh? Ngay cầu vượt Cầu Lãnh á. Em nhiêu tuổi? Em ở 39. 39 à? Bình Yên tại không xài app chứ Bình Yên cái gương mặt đẹp á, ở ngoài Bình Yên Bình Yên đẹp á. Không, mình Bình Dân là được à, mình thích Bình Dân chứ. Ý em nói là, ý chị nói là cưng ở ngoài cưng đẹp, tại vì lên trên đây nó làm cái mặt mình rõ lên mà, tại cưng không xài app á nên nhìn thì thấy vậy thôi, chứ ngoài là cưng đẹp hơn trong đây. Rồi mời anh chị giao lưu đi, cả nhà thả tim mạnh mạnh giùm em cho có tương tác cả nhà. Anh nói đi. Em làm nghề gì? Em ngộ. Vậy hả? Nghề gì cũng nghề mà. Dạ. Nghề gì cũng nghề chứ gì đâu. Anh đúng rồi. Anh cũng đi làm thuê cho người ta mà. Anh ở đâu? Quên Đồng Tháp. em quên như tội. Vừa lên là biết đã Đồng Tháp rồi, lần quần giờ hỏi anh ở đâu. Quê mà. Anh với em đi qua đó 20 phút rồi tới à. Anh nhiêu tuổi? Anh hả? Dạ rồi. Dạ là nhiêu? 48 tuổi rồi. Dạ. Gia đình anh sao? Gia đình anh hả? Không vợ lâu rồi. Lâu chưa anh? Bao lâu? 2013.
không? Dạ vậy luôn. Cũng mình cũng có bạn có vậy rồi chia tay rồi, chứ không phải ở vậy, nói ở vậy thì nó dốc. Mà nói sự thật vậy đó, cũng chia tay cũng mới đây cũng 6 tháng 7 tháng vậy. Thì đó cũng nhỏ tuổi hơn anh, nó cũng cả tuổi em á. Lớn tuổi hơn em 2 tuổi. Hơn em 2 tuổi. 41. 42. Em 39 à. Vậy là nhỏ hơn em 3 tuổi. Lớn hơn em 3 tuổi. Nhỏ hơn em hay lớn hơn em? Nhỏ lớn hơn em 3 tuổi. Rồi hai đứa vô vấn đề đi bay. Gì mà cứ tuổi nhỏ tuổi lớn. Đi vào vấn đề chính đi. Làm bạn đi. Dạ. Rồi mình xuống. Rồi vậy hai đứa bước đầu buổi sơ giao là coi như đã ok ha. Rồi follow nhau đi bay. Em follow cho anh đi. Dạ. Chứ sao anh không follow cho người ta? Rồi trả follow lại người ta đi. Đó coi như là buổi tao ngộ hôm nay là có kết quả rồi đó. Trả follow lại cho anh đi. Dạ. Em chào anh Năm. Cảm ơn Khánh Võ. Rồi chưa? Bình yên. Em chưa bấm vô được. Bấm vô cái hình của ảnh xong ngay cái dấu cộng thấy để chữ chấp nhận, bấm vô chữ chấp nhận. Cả nhà thả tim đi cả nhà ơi. Anh follow cho Bình Yên là được rồi, là xuống dưới là ok à, có gì xuống dưới. Xuống dưới. Em trả lời lại. Rồi xuống dưới là rep tin nhắn là được. Rồi chúc hai đứa sớm về một nhà. Em xuống nha. Nắm tay nhau xuống đi. Sao anh? Và cái ba hổng cũng có vụ này nè, mất tiêu chừng. Em cảm ơn anh Nam, em chào Andy. Rồi xuống đi dưới theo bả đi. Chúc hai đứa bách niên dây lão bạc đầu nghĩa vô đây.